Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Đừng chết ở Ả Rập Xê Út của tác giả Nghiêm Hương. Bây giờ xin mời quý vị cùng nghe phần 7, Đói rét, tủi cực và chết hụt. Sân rộng đầy lá rụng, tôi quét lá trong khi gió rít bên tai. Tôi phải dùng tay bóc lá bỏ vào bao rác vì không hốt được, gió thổi làm lá bay khắp nơi. Tôi kéo vòi ra bắt đầu phun nước để rửa, răng đánh vào nhau lập cập. Cái váy dài phải dùng dây cột lên làm tôi không di chuyển được. Hai chân tôi lạnh cóng, mũi như đóng băng. Cứ phun một lúc tôi lại dừng, hà hơi vào tay, hai tay tôi bắt đầu nóng lên, báo hiệu cơn tụt huyết áp sắp đến. Vừa đói vừa lạnh, tôi cố gắng lau khô thật nhanh các ô kính bên ngoài ngôi nhà, để nước không lọt qua các khe cửa chảy vào trong. Có tiếng trẻ con nói râm ran ngoài cổng. Tôi biết Madame và các con đã về, cả mấy đứa nhỏ nhà chị Madame cũng sang. Bọn trẻ đi qua cái sân ướt để lại cơ số, dấu giày dép bẩn, cát theo đó cũng rơi ra từng mảng. Madame đi sau cùng, cái bụng bầu đã tụt xuống khá thấp. Bà ta cũng đi bên hông sân rồi vào bếp, mang ra một xấp khăn tắm cũ đưa cho tôi và vừa nói vừa ra hiệu. Tôi hiểu rằng sau khi phun nước rửa lọc cho sạch đám cát kia, tôi sẽ dùng xấp khăn này lau khô sân để bọn trẻ ra ngoài đạp xe và chơi không bị ngã. Bà ta dùng chân di di cái khăn xuống sàn, tới khi mặt đá hoa khô cong thì mới ngừng. Tôi gật đầu nhận xấp khăn từ tay bà ta. Lau sân quả là không dễ dàng. Tôi phải quỳ và bò theo hình xoắn ốc để đảm bảo chỗ nào cũng sẽ khô. Đầu gối tôi mỏi nhừ. Cũng may tôi chỉ cần lau tới khi khăn ướt sũng thì vắt nước vào xô, phần còn lại gió sẽ đảm nhiệm. Tôi lau tới đâu sân khô tới đó. Lau xong tôi vào bếp cất đồ. Madame gọi tôi lên mặc thêm áo ấm cho tụi nhỏ để chúng có thể ra sân. Thằng bé út vừa xỏ chân vào chiếc quần nỉ to, vừa nhìn tôi không chớp mắt. Đột nhiên nó ôm má tôi, nói gì đó rồi chạy biến đi. Mệt điên người, tôi đi chuẩn bị bữa xế để tụi nó chơi xong vào là có cái ăn. Vừa bày biện, tôi vừa đặt cái bình bằng đồng lên bếp, đổ nước vào để pha ga òa buổi chiều cho ông bà chủ. Bọn trẻ kéo nhau vào bếp khi chơi xong. Mấy đứa lớn ra lệnh cho tôi lấy đồ ăn mang tới tận tay cho bọn chúng. Chúng chỉ vào từng món trong khay dài mà tôi sắp sẵn trên bàn, lớn tiếng quát khi tôi lấy không vừa ý chúng. Tôi biết mình phải phục tùng, dù là đứa trẻ con nên chỉ im lặng khi bị chúng giật đồ ăn vứt xuống khay bắt tôi làm lại. Rồi tôi bê khay trà và ga òa lên phòng khách. Ông chủ đã về từ khi nào? Ông ta bảo tôi sáng mai sẽ đưa tôi đi khám sức khỏe, vì ông ta không tin vào giấy khám của tôi tại Việt Nam mà văn phòng đã cho ông xem. Madame rót ga òa ra chén nhỏ, uống thử một ngụm, bà lắc đầu, đổ chén ga òa trở lại vào bình. Đứng dậy, vẻ rất tức giận, bà tóm tay tôi kéo xuống bếp. Bà nói một tràng rất dài, tôi không hiểu gì cả. Bà chỉ tay bảo tôi đổ hết ấm ga òa trên bếp và làm lại. Tôi làm theo, lấy nước đổ vào bình đun sôi và cho 2 muỗng ga òa vào. Bột ga òa trào lên miệng bình thì tôi vặn nhỏ lửa, để chừng 10 phút sôi thì cho vài hạt màu xanh, mùi rất hắc, và vài cọng dài dài màu đỏ như sợi thuốc lào của Việt Nam vào. Madame đứng cạnh, không nói không rằng, đôi mắt lồi chiếu theo từng động tác của tôi. Khi tôi thấy ga òa chuyển sang màu vàng xanh thì tắt bếp. Lập tức bà ta tát tôi một cái điếng người. Mắt tôi hoa lên. Bà ta bê toàn bộ ấm ga òa tôi vừa đun đổ sạch vào trong bồn, rồi tự mình làm lại toàn bộ quy trình. Tôi phải đứng cạnh, căng mắt nhìn xem mình sai chỗ nào. Hóa ra chỉ có công đoạn cuối, khi cho hạt và sợi màu đỏ vào thì tôi không đếm. Chỉ cho đúng 4 hạt mà thôi. Tôi cho khoảng 6 hay 7 hạt gì đó. Sợi bà ta cũng đếm rất ít. Cái này cô gái kia không nói gì cho tôi cả.
Cô ấy đổ hạt và sợi ra, chỉ ước lượng chứ không đếm chính xác như Madame. Tôi gật đầu khi bà ta quát lên và giơ bình trà mới về phía tôi. Ý hỏi tôi nhớ chưa? Cắn chặt môi, tôi đi dọn dẹp chỗ bọn trẻ ăn xong và đống bừa bộn mà Madame vừa bày ra khi nấu ga òa. Bà ta tiện đâu quăng đó, làm tôi phải đi thu dọn mỗi nơi một thứ về cho đúng vị trí để rửa ráy. Xong xuôi, tôi lên tầng tìm bọn nhóc để cho chúng đi vệ sinh. Thằng lớn gần 8 tuổi, tôi tưởng nó tự biết chùi rửa khi đi đại tiện tiểu tiện. Nhưng không phải, cả thằng bé giữa 6 tuổi cũng vậy. Chúng gào ầm lên gọi tôi khi đi xong. Tôi phải rửa đít cho bọn chúng và lau khô. Còn thằng Út thì cầm vòi xịt nghịch ướt sũng người tôi. Rửa xong cho nó, chưa kịp thay đồ thì ông bà chủ gọi. Tôi lật đật chạy vào dọn khay trà đem đi. Đúng 6 giờ chiều, Madame bước vào bếp. Tôi đành để người ẩm như vậy đi chuẩn bị cơm tối. Một tuần tiếp theo cực hình tái diễn ngày một tăng lên. Họ hàng hai bên tới nhà hàng ngày. Madame được dịp khoe uy quyền của mình. Bà gọi tôi liên tục bất kể tôi đang làm gì. Chỉ để dìu bà vào nhà vệ sinh hoặc ngồi dưới thảm gấp mấy món đồ em bé theo đúng ý bà. Hoặc hơn nữa là đi đổ tách trà bà mới nhấp môi rồi lấy tách khác cho bà. Trà cho bà đẻ phải nấu riêng để riêng, vì vậy tôi chạy như con thoi, mệt nhất là đám khách khứa đông như trẩy hội. Họ ăn mặc đẹp đẽ, kéo tới và ngồi hàng nửa ngày, một số ở lại qua đêm. Những bữa cơm mười mấy người tôi phải phục vụ hết, rồi đồ ăn riêng bê cho ông chủ và đồ ăn riêng của Madame nữa. Chưa kể khách của bà chủ đi khắp nhà, xuống cả bếp chỉ tôi phải làm như thế này như thế kia. Căn bếp lúc nào cũng như bãi chiến trường. Ba thằng bé được dịp quậy thả phanh vì trước mặt khách, mẹ nó không thể làm gì hơn là cười giả tạo, ngọt ngào với chúng. Nhưng khi tôi đưa bà ta vào nhà vệ sinh, bà ta sẽ đóng sầm cửa lại và tát tôi đến chóng mặt vì không giữ bọn trẻ cho tốt, để bà ta xấu hổ trước mặt mọi người. Nhiều lần tôi đã định đánh lại rồi, đến đâu thì đến, nhưng bản năng đã ngăn tôi lại. Các phòng dành cho khách bừa bãi các loại khăn áo, túi, vali. Tôi thường tranh thủ ngồi bệt dưới góc bếp, ngủ luôn trước mặt đám khách ấy, mặc kệ những bữa trà dài hàng giờ, mặc kệ những bữa tối ồn ào tới nửa đêm. Chỉ khi nào nghe gọi giật giọng tôi mới mở mắt và chạy lên. Nhà vệ sinh luôn luôn có người, khiến tôi không nào tắm được. Cứ tối đến khi con cái của khách tắm xong là bà chủ cắt nóng lạnh, wifi cũng tắt ngấm. Tôi không cách nào nhắn tin cho Iris và Loan cũng như văn phòng tại Việt Nam được. Tôi cũng không nhìn thấy ông chủ. Về nhà, ông ta thường đi cửa hông vào thẳng phòng riêng. Không lúc nào ông ta xuất hiện khi trong nhà toàn phụ nữ. Chỉ duy nhất một lần, lúc mẹ và em ông ta mang quà tới thăm cháu, ông ta mới đi cùng mẹ mình vào phòng khách. Tất cả các madam trong phòng lúc ấy đều đã che mạn và mặc áo choàng vào. Ông chủ mang theo một chiếc iPhone 6 mới cứng, món quà ông tặng vợ vì sắp đẻ thêm cho ông một đứa con. Âu yếm đưa cho vợ, ông khiến mọi người ngồi trong phòng ồ lên, đồng loạt vỗ tay. Những ngày sau, ông ta chỉ vào chỗ vợ khi các madam khác đã rút hết về phòng mình lúc nửa đêm. Tôi không dám cả gan gặp ông ta để xin wifi. Mãi đến đêm ngày thứ 15, tôi đang ôm thằng bé thứ ba trong ổ của mình, thì thấy tiếng chuông Zalo báo. Mừng chảy nước mắt, tôi nhắn lia lịa lại cho Loan và văn phòng báo tất cả mọi việc tôi đang phải chịu đựng ở nhà này. Tôi cũng nhắn cho Iris qua WhatsApp. Không có tin trả lời. Gần sáng thì tôi nhận được tin nhắn của Loan. Giờ đó em cũng mới được đi nghỉ. Em nói ở nhà chủ này em không được ngủ trước 3 giờ sáng vì họ ăn tối muộn lắm. Bù lại, sáng em có thể ngủ thêm khi họ ăn sáng xong. Em bị chửi và đánh không cần lý do. Em nói tôi nhắn về cho Xuân xin cho em đổi chủ. Em nhắn cho Xuân nhiều nhưng Xuân chỉ hứa mà không thấy ai tới đưa em đi cả. Tôi nhắn lại, nói sẽ nhắn cho Xuân.
Tôi cũng hiểu giờ nhắn chỉ là hú họa, chứ không biết có cho đổi chủ tiếp nữa không. Bản thân tôi giờ cũng không còn chỗ nào bấu víu. Hộ chiếu của tôi đã bị thu ngay tại sân bay. Lương 1 tháng làm cho chủ cũ chưa được trả. Tôi không có gì khác ngoài một cơ thể bẩn thỉu và vài bộ váy được phát để làm việc. Công việc ngập ngụa không ngẩng đầu lên được. Đến tuần thứ 3 thì khách khứa rút hết. Lúc này bà chủ đã sinh em bé. Tôi bị kêu tới ngủ dưới chân giường bà chủ lúc đêm, để em bé ngọa ngoại thì phải dậy pha sữa cho nó bú hoặc đỡ madam đi vệ sinh và rửa ráy cho bà. Tôi biết rõ bà ta đã khỏe lắm, không có chồng bà ta đi lại thoăn thoắt, chửi và đánh tôi khi không vừa ý. Nhưng cứ tới tối khi chồng về, vào với vợ con là bà ta lại đổ ra giường, bắt tôi dìu đi rồi nhăn nhó bám vào chồng. Cả ngày mệt điên người, đêm đến còn bị thức chăm bà đẻ và em bé, khiến thần kinh tôi lúc nào cũng trong trạng thái muốn nổi loạn. Không thể bị giật dây vì thói đạo đức giả của bà ta, tôi quyết định lờ tịch những tiếng gọi bất thình lình từ bà vợ khi ông chồng ở nhà. Rồi một lần không kìm nén được, bà ta bật dậy khỏi giường, đi phăm phăm vào bếp, giật lấy khay sữa và bánh mà tôi đang chuẩn bị cho bọn nhỏ ăn xế, bê lên nhà. Tôi thấy bà ta to tiếng với chồng. Có tiếng loảng xoảng trên phòng khách. Tôi vội chạy lên. Nguyên khay đồ ăn đã bị bà ta ném thẳng xuống sàn. Báo hại cả buổi, tôi phải ngồi chà tấm thảm bằng bột giặt cho sạch hết những vết sữa đổ ra. Tối hôm đó, ông chủ xuống bếp gặp tôi quyết định đấu tranh với ông ta về công việc mà mình phải gánh vác. Nói gay gắt một hồi thì ông ta dịu giọng. Tôi nói ông không ở nhà nên không thể tưởng tượng nổi khối lượng công việc mà tôi đang phải gánh vác cho gia đình ông. Nó đã vượt xa những gì mà ông hứa với tôi từ hôm đầu. Đến hiện tại thì tôi không còn chịu nổi thêm nữa, nên ông hãy thực hiện lời hứa của mình đi, hoặc là ông thuê thêm người gánh bớt công việc cho tôi, hoặc là như ông nói, đích thân ông hãy đưa tôi ra văn phòng để tôi đổi công việc khác. Ngay cả lương của tôi từ chủ nhà cũ cũng không thấy đâu. Tôi không có gì để gửi về nuôi con thì làm sao tôi còn tâm trí để làm việc. Ông chủ đứng im một lúc, rồi ông bỏ lên nhà trên. Một lúc sau ông quay lại đưa tôi một nắm tiền. Ông bảo tạm thời chưa lấy được hợp đồng của tôi từ nhà chủ cũ, nên ông chưa tính lương trả cho tôi được. Ông tạm ứng cho tôi trước, và nếu muốn gửi về thì đưa lại, ông sẽ đi gửi giùm. Nhìn ra sau vai ông, tôi thấy madam đang đứng yên, mắt mở trừng trừng. Biết tôi đã nhìn thấy, bà ta tiến đến giật mớ tiền trong tay tôi lại. Bà ta dí vào mặt chồng và hét rất to. Ông chồng giải thích, nhưng tôi thấy bà ta đã kích động tới mức không còn nghe thấy gì nữa. Đùng đùng bỏ ra khỏi bếp, bà ta vứt lại cho tôi một ánh nhìn căm ghét tới tận xương tủy. Ngày hôm sau, khi chồng ra khỏi nhà, bà ta không gọi tôi, không nhờ tôi làm bất cứ điều gì. Tự tay bà ta xuống bếp chuẩn bị đồ ăn. Tự tay bà ta lên tầng, lôi 3 thằng con dậy. Rồi một lát sau, bà ta đẩy tôi vào một trong những căn phòng dưới tầng trệt, khóa trái cửa lại. Tôi nghe tiếng xe chạy ra khỏi cổng. Tôi đứng câm lặng, hy vọng bà ta chỉ đi đâu đó rồi sẽ về. Nhưng tới trưa, chiều, tối vẫn không nghe thấy bất cứ tiếng động nào trong nhà. Tôi bắt đầu hoảng sợ. Căn phòng chỉ có một ghế sofa trải thảm dày, đầy đồ chơi của bọn trẻ, không còn gì khác. Có một cửa sổ nhỏ phía sau tấm rèm dày. Tôi bám vào thành cửa, đu lên nhìn ra ngoài. Một bức tường chắn giữa căn nhà và ánh đèn đường phía bên kia. Tôi lấy hơi hét to, hết sức có thể, help me, help me. Dù biết là sẽ chẳng có hồi âm, hét một hồi rồi mệt lả, tôi nằm vật, rũ rượi ra nền nhà, cơn khát và cơn mắc tiểu tới cùng một lúc. Không có gì để uống, tôi đành chịu, nhưng không thể không đi tiểu được. Tôi tìm công tắc điện, nhưng đèn không sáng, mò mẫm quanh căn phòng tối đen. Tôi vơ tấm thảm trên ghế xuống, cuộn tròn lại và tiểu vào đó. Cả cơn đói cũng kéo đến, ngực và bụng tôi đau thắt.
Tôi nằm im lắng nghe từng âm thanh vọng vào từ bên kia bức tường, rồi tôi chìm đi. Trong cơn mê sảng, tôi thấy mình bê một tô phở đầy ắp thịt bò với những cọng hành xanh mướt, thơm mùi nước dùng sóng sánh. Ngồi bên kia là các em, các chị đi cùng chuyến với tôi. Họ giục tôi ăn nhanh kẻo trễ máy bay. Bất chợt chiếc máy bay bay vèo qua đầu chúng tôi. Mọi người tán loạn chạy theo máy bay, mỗi người một hướng. Tôi cũng bỏ dở bát phở, đứng ngơ ngẩn vì lỡ mất đường về. Rồi bỗng nhiên Madame ở đâu hiện ra, hai mắt lồi lên vì tức giận. Bà ta xô tôi xuống một cái hố sâu thẳm thẳm. Tôi rơi mãi, người hẳn đi vì sợ, hai tay chới với, không có điểm nào để bám víu, rơi mãi và tôi choàng tỉnh. Có tiếng chuông kính cong ngoài cổng, tôi nhồn chồm dậy, không định hình được là mấy giờ nữa. Đóng cửa thình thình và hét ầm ĩ. Tôi hy vọng tiếng động có thể qua được lớp cửa tường dày, vang qua sân để những người ngoài kia có thể nghe thấy. Mắt dần quen với bóng tối, tôi biết chỉ có dãy phòng này bị cúp cầu dao vì đèn ngoài sân vẫn sáng rực hắt qua ô cửa kính phòng khách ngay trước mắt tôi. Nhưng rồi tiếng chuông tắt lặng, có tiếng xe hụ còi bỏ đi. Tuyệt vọng, tôi khóc nức nở, túm lấy cái váy. Tôi sờ thấy điện thoại nhét trong quần, không có wifi, không còn tiền để gọi về Việt Nam, chỉ còn một chút tiền trong tài khoản. Tôi chợt nhớ ra mảnh giấy của ông người Ai Cập nhét vào tay tôi khi tôi về đây. Mảnh giấy tôi gấp nhỏ luôn để trong áo lót. Đánh liều tôi nhắn tin cầu cứu cho số điện thoại mà ông ta cho tôi, rồi tôi nằm chờ trong vô vọng. Lúc ấy tôi không hề biết rằng ông chủ trở về, thấy nhà vắng hết, nghĩ vợ mình đã mang tôi đi cùng nên ông chạy xe tới nhà vợ mà không biết tôi đang ngất liệm ngay gần đó. Tôi rơi vào trạng thái lơ mơ không ý thức được về thời gian cho đến khi cánh cửa bật mở, hình như có vài người vào sờ và lay tôi dậy. Cố gắng mở mắt, tôi thấy ông chủ đang cúi xuống gọi mình, rồi không biết bằng cách nào tôi có thể ngồi ở sau xe ông chủ với mấy người đàn ông kia. Chúng tôi tới văn phòng môi giới lúc 8 giờ tối 2 ngày sau khi tôi bị nhốt và bỏ đói. Tôi ngồi ở trong xe, còn ông chủ và đám người kia vào văn phòng nói chuyện rất lâu. Có tiếng gõ cửa xe, tôi nhìn lên. Ông người Ai Cập đang đứng đó, nhìn tôi với ánh mắt ái ngại. Ông lắc đầu, quay vào văn phòng. Tôi biết ông là người gọi mọi người tới kiếm tôi sau khi nhận được tin nhắn. Nhưng lần này ông không nói gì với tôi cả. Một lúc lâu sau, ông chủ tôi và lái xe đi. Tôi hốt hoảng quay lại nhìn, không ai trong văn phòng nhìn ra cả. Tôi run lên hỏi ông ta, chúng ta đi đâu? Ông đáp, tôi xin cô, nếu cô chịu về lại nhà tôi cam đoan sẽ sửa chữa mọi sai lầm mà vợ tôi gây ra cho cô. Tôi đã nói chuyện với cô ấy rồi, còn nếu cô không chịu thì hôm nay tôi sẽ gửi cô ở nhà bạn tôi, vì văn phòng không cho phép ngủ lại qua đêm. Họ yêu cầu tôi chở cô đi, sáng mai quay lại. Tôi định sẽ đích thân tìm cho cô một chủ mới thật tốt. Tôi không yên tâm khi về văn phòng tìm chủ cho cô mà không biết chủ cô là người thế nào. Tôi say ngất ngư, choáng váng nhưng vẫn nhận ra dụng ý của ông ta. Sau những lời khéo léo đó, nếu không quay lại sẽ bị ông ta tự ý bán tôi đi mà không thông qua văn phòng nữa. Ông ta không muốn mất số tiền bỏ ra. Nếu bán tôi, ông ta sẽ được chủ mới trả gấp rưỡi số tiền ông ta mua tôi. Chính ông ta đã nói thế trong ngày đầu đưa tôi về. Ông ta là bà con với tay chủ văn phòng nên có thể dễ dàng gian lận được. Chỉ cần tôi vẫn làm việc, văn phòng môi giới vẫn thu được tiền từ tôi thì họ sẽ cho qua hết. Chủ mới sau khi mua tôi chỉ việc đến văn phòng sang tên, lấy hộ chiếu của tôi về là xong. Nhưng thà thế, thà phiêu lưu chấp nhận rủi ro thêm lần nữa, còn hơn quay về nơi tệ hại ấy. Nghĩ thế nên tôi dù sắp hết hơi, mắt đỏ hoa lên nhưng tôi vẫn cố nói, tôi muốn đổi chủ. Dường như đã biết trước tôi định nói gì, ông ta gật đầu ngay, không vặn hỏi gì nữa. Chương 8. Bình yên ngắn ngủi. Xe dừng lại ở một tòa nhà mới xây, chưa hoàn thiện xong.
Cổng mở, một đám trẻ con chừng 4-5 đứa chạy ra, tò mò nhìn vào xe. Một người đàn ông gầy gò, đeo kính trắng, trí thức ra bắt tay chủ tôi. Họ nói với nhau bằng tiếng Ả Rập và ông kia gật đầu. Chủ tôi không nói một câu, vào xe phóng đi, còn lại mình tôi. Ông đeo kính ra hiệu cho tôi đi vào. Căn nhà tràn ngập ánh sáng, sạch sẽ và mùi thơm của thức ăn bay khắp nơi. Tôi để đồ đạc vào căn phòng chứa quần áo mà cô con gái lớn chừng 15 tuổi chỉ cho rồi cố đi xuống bếp. Có 2 người đàn bà đang cho con bú ngồi ở bàn ăn. Một bà nhìn rất phúc hậu đang đứng nấu. Họ quay lại và cười tươi với tôi. Một bà đứng dậy, bỏ đứa bé vào xe nôi cạnh đó rồi đi lấy bánh mì, mứt và sữa cho tôi. Không câu nệ được vì sắp chết đói, tôi ăn một lèo hết sạch. Họ nhìn tôi và hỏi rất nhiều câu bằng tiếng Ả Rập, nhưng thật sự tôi không hiểu gì nên chỉ lắc đầu. Madame phúc hậu dắt tôi vào một căn phòng sau bếp, có đệm và gối sạch sẽ. Bà áp 2 tay lên một bên đầu, ra hiệu cho tôi ngủ đi. Tôi không nghĩ mình lại được nghỉ sớm thế, nằm xuống tôi ngủ ngay. Sáng hôm sau, tôi dậy từ tờ mờ sáng. Căn nhà mờ mờ những bóng đèn thắp ở các hành lang. Nhón chân ra sân, tôi tìm được nơi để chổi và dụng cụ vệ sinh. Chưa khi nào từ khi bước chân sang đây, tôi lại làm việc với tinh thần dễ chịu nhường ấy. Quét sân xong, tôi lần mò vào lau chùi căn nhà trước khi mọi người thức dậy. Khi mặt trời nhô lên, cái lạnh bị xua tan bớt thì công việc lau chùi gần như xong xuôi. Madame thức dậy, nhìn thấy tôi như vậy thì tiến đến luôn miệng gọi tên Đức Allah và ôm tôi. Cảm giác sau bao ngày trời cũng được đối xử như con người khiến tôi chảy nước mắt. Bữa sáng xong, tôi chuẩn bị đi dọn rửa thì người đàn ông đeo kính bước vào và nói với tôi bằng tiếng Anh trước mặt vợ. Tôi có điện thoại hỏi chủ cô rồi, tối nay ông ấy sẽ đón cô. Ông ấy nói tôi cứ sử dụng cô, nhưng tôi sẽ không làm thế. Tôi đang cần người làm, nhưng chưa thể thuê cô được vì không đủ tiền. Tôi cũng hỏi chủ cô là tôi sẽ trả tiền dần dần cho ông ấy để cô làm việc ở đây, nhưng ông ấy không chịu. Số tiền ông ấy đưa ra quá cao nên tôi đành để cô đi. Madame có lẽ chẳng hiểu chồng nói gì vì bà cứ mỉm cười suốt và gật gật đầu liên tục. Tôi không biết nói gì khi ông bắt tay tôi và đi làm sau khi đã hôn vợ mình. Cả ngày hôm ấy, tôi chơi với lũ trẻ con, bọn chúng nhét tôi vào chiếc xe đẩy cát và đẩy tôi đi khắp sân. Thỉnh thoảng tôi chạy vào phụ Madame dọn dẹp nấu nướng. Bà làm luôn tay, dường như bổn phận đã thấm sâu vào bà. Chiều muộn thì chủ tôi tới, cả gia đình Madame tiễn tôi ra cổng. Madame ôm tôi quyến luyến lắm. Giá như ông chồng bà có đủ tiền thì tôi có thể ở nhà bà cho tới khi hết hạn về nước. Nhưng sự tình thì chẳng bao giờ được như người ta mong ước cả. Ông chủ quay xe, tôi ngoái lại nhìn mãi sự bình yên quá ngắn ngủi mà mình được hưởng, đang từ từ khuất sau khúc cua của con đường. Xe chạy mãi, tới một trạm xăng thì đổ lại. Ông chủ đứng đợi một lúc thì một chiếc xe bán tải chạy tới. Một bà rất già, to lớn, mặc bộ ni giáp tiến đến cửa xe nhòm vào. Khuôn mặt bà ta dưới ánh đèn trạm xăng làm tôi hơi rùng mình. Các nét đều được chạm khắc sâu trên làn da nâu quý phái, nhưng từ bà ta chỉ toát ra sự lạnh lùng dữ tợn, tuyệt đối không có một nét nào gợi cho người đối diện cảm giác yên lành. Hàng lông mày xăm xết ngược lên phía đuôi, khiến 2 con mắt nhỏ xíu, sâu và đen nhánh càng thụt sâu hơn trước cái mũi gồ lên phía sống và khoằm quặp xuống cái miệng mỏng sắc như dao. Bà ta vẫy tay, ý bảo tôi vào trong xe. Tôi mở cửa bước ra, người lái xe đen, mập, nhìn hiền hậu bảo tôi bằng tiếng Anh. Đây là mama mới của cô chào tạm biệt ông chủ kia đi rồi lên xe về, kẻo muộn. Tôi nhìn về phía ông bác sĩ giả tạo kia. Ông ta bước tới nói với tôi,
Đây là người rất có thế lực và giàu có, nên cô sẽ không vất vả nữa đâu. Tiền lương của cô tôi đã trừ vào tiền họ trả cho bên văn phòng, nên cô cứ yên tâm làm việc. Họ sẽ trả hết cho cô sòng phẳng. Giờ tôi phải đi rồi, chúc cô may mắn. Ngắn gọn thế, và ông ta bước đi không một lần ngoảnh lại. Còn tôi leo lên hành trình mới của mình với dự cảm chẳng tốt lành gì. Mama ngồi im như tượng cạnh tôi. Tôi hỏi người lái xe mình còn bao lâu thì về đến nơi. Anh ta không trả lời. Còn Mama quay sang tôi, nói một thôi một hồi. Lúc đấy anh lái xe mới mở miệng. Mama Celia nói cô không được nói chuyện với đàn ông. Bà sẽ đánh cô nếu cô hỏi tôi lần nữa đấy. Cái này là tôi nói thêm. Giọng anh ta điều điều không cảm xúc. Mama nhìn tôi gật đầu, tôi cũng gật lại. Rồi tất cả chìm trong im lặng. Chỉ còn tiếng gió vù vù ngoài cửa xe để hở nơi người tài xế ngồi. Con đường dài vô tận. Tôi mất phương hướng, không biết đâu mà lần. Khi xe rẽ trái, phải, cua quẹo liên tục. Cuối cùng thì chiếc xe rời đường cái chạy vào một khu vực chỉ toàn núi đá. Con đường độc đạo dài chừng 3 km mở ra cả một thế giới cổ tích ngay trước mắt tôi. Những ngọn núi đá chạy thành một đường vòng cung, che chở và ôm trọn tòa biệt thự cực kỳ lớn, lớn nhất mà tôi từng thấy. Có cả một nhà thờ bên trong cánh cổng đồ sộ kia. Ấy là vì tôi nhìn thấy 4 tháp chuông nhọn hoắt nhô lên bên trong bức tường. Các cạnh đấy rải rác những biệt thự khác nhỏ hơn và chẳng khó để đếm được 6 cái xung quanh. Cánh cổng điện mở ra, một cái sân rộng hút mắt với 5-6 chiếc Rolls Royce, Chevrolet và một chiếc Dép hầm hố đổ ngổn ngang trong sân. Chiếc xe bán tải chở Mama và tôi chạy qua đám xe ấy, hết sân và đổ sát một cánh cửa nhỏ cuối sân. Mama và tôi bước xuống, chiếc xe chạy lùi ra khỏi cổng và biến mất. Mama mở cánh cửa, ra hiệu cho tôi bước sau bà. Tôi xách cái vali nhẹ bẩn bước đi vào. Những gì lộng lẫy nhất tôi từng tưởng tượng ra khi đọc 1001 đêm thì đã đều hiện diện trong căn sảnh mà tôi đứng khi đi qua một hành lang dài sang trọng. Đây chỉ là sảnh phụ, tôi biết thế vì cánh cửa lớn nằm ở phía mặt tiền tòa biệt thự, còn đây chỉ là cửa hậu mà thôi. Nhưng cũng đủ để cho tôi choáng ngợp với những chùm đèn pha lê cao tít trên mái vòm cong phía trần nhà. Những cầu thang chạm trổ cầu kỳ chạy uốn lượn vòng quanh, bốn phía tường nhà căng đầy những tấm thảm đẹp mê hồn. Những bộ bàn ghế lót lông thú và 2 cái lò sưởi đang tí tách reo lên phía cuối phòng. 3-4 người giúp việc mặc đồng phục chạy lại treo mạng, áo choàng cho Mama, rồi lần lượt chừng 5-6 cô gái và một cậu con trai đẹp như tượng tiến đến hôn nhẹ vào má Mama. Họ thích thú chào tôi bằng tiếng Anh và giới thiệu tên từng người với tôi. Các madam và cậu kia đều là con của Mama này cả. Tôi chào mọi người và đi theo các chị giúp việc lên một chiếc cầu thang sau cánh cửa. Khi Mama ra hiệu mọi người xách vali cho tôi và dắt tôi lên tầng. Khu vực dành cho người giúp việc là một dãy nhà 3 tầng, rất nhiều phòng. Phòng nào cũng có 2 giường đầy đủ chăn đệm. Tầng trên cùng là khu giặt là với 8 cái máy giặt, 3 cái bàn là hơi nước đứng cạnh mấy cái bàn với gần chục cái bàn là nằm trên đó. Tôi được phát 5 bộ đồng phục ở khu vực này. Cạnh khu giặt là một cái cửa dẫn ra sân thượng dùng để phơi đồ. Đây chính là nơi mà về sau tôi đã một sống một chết với Mama để có thể trở về. Tính ra trong vòng 2 tháng tôi đã kịp qua 3 đời chủ. Phần 7 và phần 8 xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh Đọc Truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.